Bạn đã bao giờ lái xe trên đường cao tốc và đột nhiên thấy mình đi sau một chiếc xe tải hoàn toàn mới, có mức giá còn đắt hơn cả căn nhà của hầu hết mọi người chưa? Bạn biết tôi đang nói đến chiếc xe nào rồi đấy. Con quái vật sáng bóng với mọi thứ đều mạ chrome, ghế da có lẽ còn đắt hơn cả tiền thuê nhà hàng tháng của bạn. Và khoản trả góp hàng tháng khiến người môi giới thế chấp của bạn phải khóc. Điều khiến tôi thực sự khó hiểu là người lái chiếc xe đó có lẽ kiếm được ít tiền hơn bạn. Vậy chuyện gì đang xảy ra ở đây? Làm thế nào mà những người bình thường lại có thể trả nổi những khoản trả góp xe hơi khổng lồ, dường như thách thức cả toán học cơ bản. Tôi là quý đầu tư và tôi dành quá nhiều thời gian để suy nghĩ về tiền bạc và lý do tại sao mọi người lại đưa ra những quyết định tài chính như vậy. Nếu bạn từng thắc mắc, làm thế nào mà hàng xóm của bạn có thể mua được chiếc xe bán tải trị giá hơn 1 tỷ đồng, trong khi lại than phiền về giá cả thực phẩm? Hãy nhớ nhấn đăng ký và thích video này nếu nó giúp giải thích bí ẩn hiện đại này. Giờ thì, trước khi đi sâu vào cơ chế hoạt động của việc này, hãy để tôi phác họa bức tranh về những gì chúng ta đang thực sự phải đối mặt. Khoản trả góp trung bình cho một chiếc xe hơi mới ở Việt Nam đã vượt qua mức mà chỉ một thập kỷ trước thôi cũng được coi là hoàn toàn điên rồ. Chúng ta đang nói đến khoản trả góp hàng tháng vượt quá số tiền mà nhiều người phải trả tiền thuê nhà. Thế nhưng bằng cách nào đó, hàng nghìn người Việt vẫn ký vào hợp đồng mỗi tháng và lái những chiếc xe có giá cao hơn cả thu nhập trung bình của một hộ gia đình. Nhưng đây mới là điều thực sự thú vị. Hầu hết những người này không phải triệu phú giấu giếm tài sản. Họ không phải là tỷ phú tiền điện tử, crypto, tiền mã hóa, hay con nhà giàu thừa kế. Họ là giáo viên, y tá, thợ máy, nhân viên bán lẻ và nhân viên văn phòng. Những người bình thường với công việc bình thường. Bằng cách nào đó họ đã tìm ra cách để cân bằng các con số, hoặc ít nhất họ nghĩ là mình đã làm được. Sự thật là có cả một hệ thống được thiết kế để khiến những khoản thanh toán tưởng chừng không thể trở nên có vẻ khả thi. Và hiểu hệ thống này hoạt động ra sao không chỉ giúp bạn thỏa mãn tò mò, nó giúp bảo vệ chính bạn khỏi những quyết định tài chính có thể phá hủy tương lai của bạn trong 7 đến 10 năm tới. Chúng ta hãy bắt đầu với câu hỏi hiển nhiên nhất. Chúng ta đang nói đến con số bao nhiêu vậy? Bởi vì khi tôi nói với mọi người về mức trả góp xe trung bình, họ thường nghĩ tôi đang bịa đặt. Mức trả góp trung bình cho một chiếc xe mới đã tăng hơn 1.500.000 đồng tháng. Đó không phải mức trả góp cho một chiếc xe hạng sang hay siêu xe thể thao. Đó là mức trung bình cho một chiếc xe mới thông thường được mua bởi một người bình thường. Nhưng mọi chuyện còn tệ hơn khi bạn xem xét các loại xe tải Mitsubishi, VinFast, Mazda, xe thể thao đa dụng vốn đã trở thành lựa chọn mặc định tại Việt Nam. Khoản thanh toán thường xuyên vượt quá 2 triệu đồng và không hiếm trường hợp khoản thanh toán lên hơn 20 triệu đồng trong 6, 7 hoặc thậm chí là 8 năm. Tổng số tiền thanh toán thậm chí hơn 1 tỷ đồng trong suốt thời hạn vay, và đó là chưa kể bảo hiểm, bảo dưỡng và nhiên liệu. Giờ thì bạn có thể nghĩ, quý đầu tư, có lẽ mọi người đang kiếm được nhiều tiền hơn dạo này. Có lẽ lương đã tăng đủ để trang trải những chi phí này. Nếu bạn đang nghĩ như vậy, tôi rất tiếc phải báo tin buồn, nhưng thực tế không phải vậy. Thu nhập trung bình của hộ gia đình đã tăng lên, điều đó đúng, nhưng vẫn chưa đủ để biện minh cho những khoản thanh toán khổng lồ này, theo quan niệm tài chính truyền thống. Vậy, người ta làm thế nào? Câu trả lời nằm ở sự kết hợp của nhiều yếu tố đã thay đổi hoàn toàn cách người Việt mua xe, và không có yếu tố nào trong số đó là tin tốt cho những người ký vào hợp đồng này. Trước tiên, hãy nói về thời hạn vay. Bạn còn nhớ thời mà vay mua xe chỉ 3 năm, hoặc 4 năm nếu muốn kéo dài hơn một chút? Thời đó đã qua lâu rồi. Ngày nay, các khoản vay mua ô tô thường kéo dài 6, 7 hoặc 8 năm. Một số nơi thậm chí cung cấp khoản vay 10 năm, nghe như một cảnh trong phim kinh dị tài chính vậy. Sức hấp dẫn của chúng thì quá rõ ràng. Nếu bạn trả góp khoản mua xe tải 1 tỷ 500 triệu đồng trong 8 năm thay vì 4 năm, khoản thanh toán sẽ giảm đi đáng kể. Đột nhiên, chiếc xe tải mà trước đây cần 37 triệu đồng trên một tháng trong 4 năm trở nên dễ thở hơn với 22 triệu đồng trên một tháng trong 8 năm. Con số hàng tháng trông hợp lý, và đó chính xác là điều người mua quan tâm. Nhưng đây là điều mà hầu hết mọi người không nghĩ đến. Kéo dài thời hạn vay, tổng số tiền phải trả tăng vọt. Trả góp 22 triệu trên một tháng nhân 96 tháng là 8 năm thành 2 tỷ 12 triệu đồng. Trong khi vay 37 triệu đồng trên một tháng nhân 48 tháng là 4 năm sẽ thành 1 tỷ 776 triệu đồng. Chênh lệch khoảng 336 triệu đồng chỉ để được hưởng cái gọi là trả góp thấp hơn mỗi tháng. Tệ hơn nữa, bạn sẽ phải trả góp rất lâu sau khi giá trị xe chỉ còn một phần nhỏ so với số tiền đã bỏ ra. Xe hơi mất giá rất nhanh, đặc biệt trong vài năm đầu. Đến năm thứ 5 hoặc 6 của khoản vay 8 năm, bạn nợ nhiều hơn giá trị thực của xe. Đó gọi là negative equity, nợ xấu, không thể bán hoặc đổi xe nếu không bù tiền vào phần chênh lệch. Và kéo dài thời hạn vay chỉ là bước khởi đầu.
Yếu tố quan trọng thứ hai, lãi suất 0% và các mức lãi suất khuyến mãi. Bạn bước vào đại lý, thấy tấm biển lãi suất 0% hiện ngay trước mặt. Nghe thật tuyệt phải không? Tiền miễn phí để mua xe tải mới. Nhưng đây là điều mà các đại lý không bao giờ nói. Nó không phải tiền miễn phí. Chi phí tài chính đã được tính vào giá của chiếc xe. Bạn chỉ có hai lựa chọn: trả giá đầy đủ nhận 0% lãi suất, nhận chiết khấu giảm giá, vay với lãi suất thị trường. Không thể có cả hai. Quan trọng hơn, ưu đãi lãi suất 0% đi kèm điều kiện xét duyệt rất khó và thời hạn vay ngắn hơn. Những người đủ điều kiện vay 0% thường cũng là những người có khả năng trả tiền mặt luôn rồi. Còn những người khác, lãi suất cho các khoản vay dài hạn có thể rất cao, đặc biệt nếu điểm tín dụng, điểm chấm khả năng trả nợ không đẹp. Sau đó là trò chơi đổi xe cũ lấy xe mới, một kỹ thuật ngày càng quan trọng trong cách mọi người xoay tiền mua xe. Thông thường nó diễn ra như sau: ai đó mua một chiếc xe mới với khoản vay 6 đến 7 năm. Sau 3 hoặc 4 năm, họ chán chiếc xe hoặc muốn một chiếc mới hơn, nhưng khoản nợ còn lại vẫn cao hơn giá trị thực của chiếc xe. Vậy họ làm gì? Họ chuyển khoản nợ âm đó sang một khoản vay mới để mua một chiếc xe thậm chí đắt hơn. Điều này tạo ra một vòng luẩn quẩn. Mọi người liên tục trả tiền cho những chiếc xe mà họ không còn sở hữu và lại gánh thêm nợ để mua xe mới. Số dư khoản vay của họ cứ tăng lên dù mỗi tháng vẫn thanh toán đều đặn. Nó giống như một bánh xe hamster tài chính, càng chạy nhanh càng tụt lại phía sau. Các đại lý thì yêu tình trạng này. Nó tạo ra khách hàng trọn đời. Nợ xấu, họ gần như trở thành con nợ trung thành, mà ngành ô tô không bao giờ muốn họ thoát ra. Vì để thoát, họ phải bỏ ra hàng nghìn đô la chỉ để trả sạch khoản nợ hiện tại. Nhưng có lẽ xu hướng đáng sợ nhất là những khoản trả góp xe hơi cực cao này đã trở nên bình thường. Những người không bao giờ nghĩ đến việc chi 30 triệu Việt Nam đồng trên một tháng cho bất kỳ thứ gì khác lại tự thuyết phục mình rằng đó là mức hợp lý để đi lại. Hãy hình dung, nếu ai đó nói họ chi 30 triệu trên một tháng cho cà phê, bạn sẽ can thiệp ngay lập tức. Nếu họ chi từng đó tiền cho quần áo, bạn sẽ nghĩ nghiện mua sắm rồi. Nhưng nếu là tiền mua xe, chúng ta chỉ gật đầu và bảo đi lại ổn định là quan trọng. Sự bình thường hóa này không ngẫu nhiên mà có. Đó là kết quả của hàng thập kỷ marketing tâm lý đã thuyết phục người Việt rằng chiếc xe của họ là bản sắc của chính họ. Chiếc xe của bạn không phải là phương tiện di chuyển, nó là bản tuyên ngôn về con người bạn. Bạn thành công, bạn đáng tin, bạn chăm chỉ. Và nếu bạn không lái một chiếc xe ấn tượng, thì điều đó nói lên điều gì về bạn? Ngành công nghiệp ô tô đã trở nên siêu tinh vi trong việc khai thác tâm lý này. Họ không bán ô tô nữa, họ bán lối sống, ước mơ địa vị xã hội. Đoạn quảng cáo về chiếc xe tải hầm hố leo núi không nhắm vào tính năng xe. Nó đang bán cho bạn ảo tưởng rằng bạn là người thích phiêu lưu, trong khi thực tế, điều hoang dã nhất bạn có thể làm là đậu xe lên bãi cỏ trong hội chợ huyện. Chính nhờ cảm xúc bị thao túng như vậy, mọi người dễ dàng biện minh cho những khoản thanh toán mà đáng lẽ ra hoàn toàn phi lý. Khi bạn không chỉ mua một chiếc xe, tự nhiên khoảng 22 triệu Việt Nam đồng trên một tháng trông giống như đầu tư vào bản thân hơn là một sai lầm tài chính dài hạn. Nhưng hãy quay lại với cơ chế thực tế. Làm thế nào mà mọi người thực sự đưa những khoản thanh toán này vào ngân sách hàng tháng của họ? Bởi vì ngay cả với các điều khoản vay kéo dài và lý do cảm xúc, khoảng 17 đến 30 triệu đồng trên một tháng vẫn là một khoản tiền rất lớn đối với hầu hết gia đình. Đây là lúc mọi thứ trở nên sáng tạo. Và khi tôi nói sáng tạo, ý tôi là nó có thể gây ra hậu quả tai hại cho sức khỏe tài chính lâu dài. Nhiều người đang tái cấu trúc cả cuộc sống tài chính xoay quanh khoản trả góp xe hơi. Họ coi việc mua xe như trả góp nhà và điều chỉnh mọi thứ còn lại để phù hợp. Tôi từng thấy nhiều người chuyển đến căn hộ nhỏ hơn ở chung với bạn cùng phòng lâu hơn dự định, chỉ để đủ tiền trả góp chiếc xe tải mơ ước. Họ ăn mì gói cho bữa trưa mỗi ngày, trong khi lái đi làm bằng một chiếc xe có giá đắt hơn cả nhà của một số người. Họ bỏ kỳ nghỉ, tránh đến nhà hàng, hoãn mọi khoản mua sắm lớn. Tất cả chỉ để trả tiền mua xe hơi, khoản chiếm 25% thu nhập ròng của họ. Một số người thậm chí còn làm việc thứ hai để trang trải chi phí xe cộ. Họ lái xe cho dịch vụ gọi xe, giao đồ ăn vào cuối tuần bằng chính chiếc xe tải đắt đỏ của mình để kiếm tiền trả cho chiếc xe đó. Nó giống như một hình thức nô lệ ô tô kỳ lạ. Chiếc xe vừa là ông chủ, vừa là phương tiện sinh tồn. Những người khác thì rút tiền tiết kiệm hưu trí. Nói cách khác, họ đang vay từ chính tương lai của mình để tài trợ cho ảo tưởng phương tiện đi lại hiện tại. Và vì hầu hết mọi người không tính nổi chi phí thực sự của việc rút tiền hưu sớm, họ không biết mình có thể đang hy sinh hàng trăm nghìn đô la tài sản tương lai, tương đương hàng tỷ đồng, cho một chiếc xe tải mà 10 năm nữa gần như không còn giá trị. Rồi còn việc dùng thẻ tín dụng để xoay sở, cực kỳ phổ biến hiện nay. Mọi người dùng thẻ để thanh toán, bảo dưỡng, sửa chữa, bảo hiểm nhiên liệu để giữ tiền mặt cho khoản trả góp xe hàng tháng. Về bản chất, họ đang dùng nợ lãi suất cao
để trả cho chi phí đi lại, giống như dùng đèn kho để châm điếu thuốc. Thực ra có hiệu quả, nhưng rõ ràng không phải giải pháp thông minh. Và xu hướng đáng lo ngại nhất mà tôi thấy, mọi người vay tiền cá nhân hoặc vay thế chấp nhà để trả tiền đặt cọc hoặc bù khoản nợ xấu từ chiếc xe trước. Họ đang thế chấp tương lai và nhà cửa để mua xe. Điều này hoàn toàn đi ngược bản chất của hai loại tài sản. Nhà tạo ra giá trị theo thời gian, xe chỉ giúp đi lại và mất giá nhanh. Khi bạn lấy nhà để thỏa mãn cơn nghiện xe hơi, bạn đã đảo ngược toàn bộ mục đích tài chính của cả hai. Nhưng đây mới là điều thú vị hơn cả trong câu chuyện. Nhiều người đang phải hy sinh rất nhiều để trả góp tiền mua xe, không chỉ vì một chiếc xe duy nhất. Họ đang làm điều đó với nhiều chiếc xe. Trung bình, mỗi hộ gia đình Mỹ hiện sở hữu nhiều xe hơn số người có bằng lái. Điều này thật ấn tượng về mặt toán học và đáng sợ về mặt tài chính. Không hiếm gặp cảnh gia đình có 2 hoặc 3 khoản vay xe cùng lúc. Bố, xe tải chở hàng, mẹ, xe 7 chỗ cho con cái, cộng thêm xe thứ ba cho con tuổi mới lớn hoặc để đi chơi cuối tuần. Đột nhiên, tổng tiền trả góp xe vượt quá tiền trả cho nhà ở của hầu hết mọi người. Về cơ bản, những gia đình này đã tự tạo ra các công ty tài chính ô tô cá nhân của riêng họ. Nhưng thay vì kiếm tiền, họ lại thua lỗ nặng mỗi tháng. Họ phải quản lý nhiều bảng khấu hao giá trị xe, nhiều hợp đồng bảo hiểm lịch bảo dưỡng và điều khoản vay khác nhau. Nó giống như điều hành một doanh nghiệp nhỏ, nhưng doanh nghiệp đó lỗ mỗi ngày và hàng tồn kho xuống giá theo thời gian. Tác động tâm lý của việc quản lý nhiều khoản vay xe cùng lúc vừa thú vị, vừa đáng lo. Họ thành thạo trong việc canh ngày đáo hạn, tối ưu mức trả tối thiểu, nhưng lại quên mất bức tranh lớn phía sau. Họ ăn mừng khi trả hết một khoản vay xe, trong khi vừa vay thêm 2 khoản mới. Họ đánh giá thành công bằng khả năng xoay sở, thay vì tự hỏi liệu mình có cần phải xoay sở như vậy không? Và rồi còn khoản bảo hiểm mà mọi người thường đánh giá thấp. Bảo hiểm cho một chiếc xe hơi dao động từ 500.000 đồng đến 15 triệu đồng một năm. 50 năm có thể lên đến từ 25 triệu đồng đến 500 triệu đồng, tùy loại xe. Tốn rất nhiều so với bảo hiểm cho sedan từ 500.000 đồng đến 15 triệu đồng một năm. Thêm các gói, bảo hiểm toàn diện, bảo hiểm va chạm, bảo hiểm chênh lệch giá trị xe và khoản vay, các gói bảo vệ cao cấp khác, phí bảo hiểm có thể dễ dàng vượt 5 triệu đồng trên một tháng. Đối với gia đình nhiều xe đắt tiền, chi phí bảo hiểm khoảng 10 triệu đồng trên một tháng, tức 120 triệu đồng trong một năm, chỉ để được phép lái những tài sản đang giảm giá trên đường công cộng. Nhiều người quá tập trung vào khoản trả góp hàng tháng mà quên mất bảo hiểm cho đến khi ngồi trong văn phòng đại lý bảo hiểm và nhận ra thực tế phũ phàng. Chi phí bảo dưỡng là một cú sốc khác. Xe hiện đại, đặc biệt là xe tải và SUV, là những cỗ máy công nghệ siêu phức tạp. Khi một bộ phận hỏng, và chắc chắn nó sẽ hỏng, thì hóa đơn sửa chữa không hề nhỏ. Ví dụ, thay phanh dao động từ 800.000 đồng đến 2.500.000 đồng, một cặp xe sang có thể lên tới 5 triệu đồng hoặc 10 triệu đồng. Lỗi hộp số dao động từ 5 triệu đồng đến 100 triệu đồng. Sửa động cơ lớn từ 100 triệu đồng trở lên. Nhiều người trả góp xe rất nhiều tiền, nhưng không có quỹ dự phòng cho lần ốm nặng của xe. Điều đó có nghĩa là dùng thẻ tín dụng hoặc vay thêm tiền để chi trả cho bảo dưỡng lớn không thể tránh khỏi. Điều này tạo ra một vòng luẩn quẩn. Khoản trả góp xe hơi tưởng chừng dễ quản lý, lại trở thành chất xúc tác cho một vòng xoáy nợ nần có thể mất rất nhiều năm mới thoát ra được. Bạn sẽ thấy những người sở hữu chiếc xe bán tải trị giá khoảng 1,3 tỷ đồng, bóng loáng đậu trước nhà, trong khi họ phải lục tung kẽ ghế sofa để tìm tiền đổ xăng. Nó giống như việc sở hữu một chiếc đồng hồ Rolex đắt tiền, nhưng ăn mì gói qua ngày vậy. Về mặt trưng bày thì ấn tượng thật, nhưng lại bỏ qua vấn đề chính. Chỉ riêng nhiên liệu cho những chiếc xe to lớn này cũng đã gần bằng toàn bộ khoản góp xe hơi chỉ cách đây khoảng một thập kỷ. Ví dụ, bạn lái xe tải tiêu hao khoảng 6 đến 7 lít cho mỗi 100 km, giá xăng dao động khoảng 24 đến 26.000 đồng cho mỗi lít. Chi phí nhiên liệu dễ dàng vượt khoảng 3 đến 4 triệu đồng mỗi tháng cho một người đi làm bình thường. Thêm một vài chuyến đi chơi cuối tuần, con số đó lại phình to hơn nữa. Và đây là lúc phép toán trở nên thực sự thú vị. Và khi tôi nói thú vị, ý tôi là đáng sợ. Cùng tính một trường hợp điển hình, mua một xe tải giá khoảng 1,3 tỷ đồng, khoản vay trong vòng 7 năm với lãi suất khoảng 10 đến 11% mỗi năm, khoản thanh toán mỗi tháng khoảng 17 đến 19 triệu đồng, so với khoản khoảng 25 đến 27 triệu đồng mỗi tháng nếu vay ngắn hơn, nghe có vẻ dễ thở hơn. Nhưng trong suốt thời hạn vay, tổng số tiền phải trả khoảng 1,6 đến 1,7 tỷ đồng. Thêm bảo hiểm, khoảng 10 đến 12 triệu đồng mỗi năm, khoảng 70 đến 80 triệu đồng trong 7 năm. Thêm nhiên liệu khoảng 3 đến 4 triệu đồng mỗi tháng, khoảng 250 đến 300 triệu đồng trong 7 năm. Thêm bảo dưỡng và sửa chữa, ít nhất khoảng 120 đến 150 triệu đồng. Tổng cộng
Người này sẽ chi hơn khoảng 2 tỷ đến 2 tỷ 200 triệu đồng cho phương tiện đi lại trong vòng 7 năm. Và sau 7 năm, nếu may mắn, họ sở hữu một chiếc xe chỉ còn đáng giá khoảng 400 đến 450 triệu đồng. Một khoản đầu tư mà mai một theo đúng nghĩa đen mỗi khi lăn bánh. Về cơ bản, họ đã trả khoảng hơn 2 tỷ đồng để được lái một chiếc xe tải trị giá khoảng 400 đến 450 triệu đồng. Đó không phải là tài chính cho phương tiện đi lại. Đó là sự phá hủy tài sản với tiện nghi đi kèm như chỗ để cốc và ghế sưởi. Điều đáng buồn nhất là số tiền đó có thể làm được những gì nếu được đầu tư đúng cách. Nếu ai đó lấy khoảng 20 triệu đồng mỗi tháng và đầu tư vào một quỹ chỉ số mô phỏng thị trường chung với lợi nhuận trung bình khoảng 8% mỗi năm, sau 7 năm, họ có hơn khoảng 1 tỷ 700 triệu đến gần 2 tỷ đồng. Họ không chỉ tránh gánh nặng tài chính của chiếc xe tải mà còn tích lũy được tài sản thay vì phá hủy nó. Nhưng đây chính là cái bẫy tâm lý khi đã ký vào một khoản trả góp xe khổng lồ. Nhiều người phát triển thứ mà tôi gọi là hội chứng Stockholm về ô tô, tức là yêu luôn kẻ giam cầm tài chính của mình. Chiếc xe tải không còn là xe nữa, nó trở thành bản sắc, sự chăm chỉ, sự thành công. Ý nghĩ lái một chiếc xe rẻ hơn khiến họ cảm thấy như đang thất bại, đang tụt hạng xã hội. Nên mọi lý trí, tài chính tắt ngóm. Khi bạn khuyên họ mua một chiếc xe cũ đáng tin cậy để tiết kiệm hàng chục triệu đồng mỗi tháng, họ không nghe thấy giải pháp tài chính, họ nghe thấy một đòn đánh vào lòng tự trọng. Họ sẽ bảo vệ chiếc xe của mình như bảo vệ gia đình. Mỉa mai ở chỗ, chính khoản trả góp đó lại ngăn cản họ bảo vệ tương lai gia đình thật sự. Và ngành công nghiệp ô tô hiểu điều này hơn bất kỳ ai. Họ chi hàng nghìn tỷ đồng nghiên cứu cách kích hoạt cảm xúc và biến chúng thành chữ ký vay tiền. Bước vào đại lý ô tô, bạn sẽ thấy họ không nói về tổng chi phí sở hữu xe hay chi phí cơ hội của vốn. Họ chỉ nói về trả góp mỗi tháng thấp xíu thôi, cảm giác sung sướng ngay lập tức, địa vị xã hội. Quy trình bán hàng được thiết kế để vượt qua mọi phản biện hợp lý, thanh toán cao quá, kéo dài vay, lo xe không bền, mua gói bảo hành trả góp, sợ xe mất giá, không sao, vài năm nữa đổi xe mới. Vậy đấy, kết luận cho cả câu chuyện, cách mọi người trả nổi những khoản trả góp điên rồ này không phải là bí ẩn. Đó là một hệ thống được dàn dựng cẩn thận, kỳ hạn vay kéo dài thao túng tâm lý mánh khóe tài chính tinh vi. Trên thực tế, họ không đủ khả năng chi trả. Họ chỉ trì hoãn thất bại tài chính và tự thuyết phục rằng họ xứng đáng với chiếc xe đó. Lần sau khi bạn thấy ai đó lái một chiếc xe đắt hơn cả ngôi nhà của bạn, hãy nhớ, có lẽ họ ăn ngũ cốc buổi tối để trả tiền cho nó và có lẽ, chỉ có lẽ thôi, chiếc xe cũ đáng tin cậy trong ga ra nhà bạn trông không tệ chút nào sau khi bạn rửa sạch và bảo dưỡng lại.